các bác anh chị quay lại với Nắng cho Tây Nguyên TV nhá, lại là nông dân Tây Nguyên đấy các bác anh chị ơi. Thì hôm nay Sẵn đi ra vườn và chia sẻ với các bác anh chị cùng thăm lại vườn phía trên của ông già sau thời gian thì nó có thay đổi gì không nhá. Trước giờ thì em cũng chia sẻ vườn dưới, cũng chưa chia sẻ vườn trên đấy các bác anh chị. Đây người quay ngược sáng là hơi phản sang chị các bác chị nhìn không, trái cũng tương đối là tròn phía trên này đó. Cái lượng trái cũng tương đối là ok các bác chị này. Đây đó, da bắt đầu cũng có hiện tượng là chuyển sang màu xanh da rồi. Trái thì cũng tương đối tròn đẹp. Bây giờ đi lên phía trên này có mấy cái cây phía trên nhé các bác chị, sẽ vòng một vòng quanh cái khu vườn đấy, thấy chưa. Đấy. Sầu riêng thì cứ càng ngày nó càng phát triển thì mình đây, bên ngoài này cũng có cây nữa. Bây giờ đi lên phía trên này các bác chị, xem mấy cây phía trên. Đây, cái sầu riêng tơ này cũng phát triển cũng tương đối đẹp rồi. Đó, dàn lá xanh bóng luôn, ăn sáng về chiều này. Lâu có lần phiên chuyện chỗ để các anh chị cùng xem cho đỡ nhàm chán nhé. Đây, cái này trước cũng rụng nhiều này. Đấy, trái lại người ta cũng tương đối là đều nhé. Đây. Đấy. Nhưng mà lá trên sơ xác rồi. Đây. Đọt này, bắt đầu phóng đọt ra các chị này. Thấy không? Đọt non bắt đầu lú, vừa rồi đã chặn. Trái này eo, trái em với eo thường ít bữa là nó sẽ tự động nó đào thải nhé. Đấy. Trái rạn như cao cũng tương đối là nhiều. Thấy không? Đọt vào rồi chặn thì nó cũng bắt đầu là nó quéo đọt này. Này. Đấy, trái không là trái. Nha. Cái này cây là phóng đọt mận này. Đây các anh chị cùng quan sát phía trên cao này. Đấy, đọt này nó đi là hơi bị mặn luôn này. Đọt này là phóng ra nó là cạnh chân dinh dưỡng, nó mở lá phát là cạnh chân dinh dưỡng nhé các chị. Cái tầm này thì cho nó rụng rồi. Thấy chưa? Đấy, trái thì trái cũng rất nhanh to luôn. Này. Đấy, lên cơm lên ra màu xanh này, xanh lè rồi này. Có một số trái eo. Bây giờ sẽ tiếp tục di chuyển vào phía bên trong. Đấy, cái này nó khô bên ngoài là bây giờ đọt bắt đầu nó phóng lại này, nó đi ác luôn. Đấy, cái này xấu nhưng trái một mớ nữa chị. Đấy, cây này về chiều này, cái dàn lá này. Đấy, trái trên này cũng có hiện tượng là có da nó màu xanh nha các bạn, đẹp các bạn chị. Gai cũng đang gai nhím này. Giờ gai nhím. Đây cũng có một số trái gai bắt đầu thấy nó phần gai này, có hơi nở gai. Đấy, cây này cũng thế, trái ác chưa.
Đây. Này, sụp cũng mất mấy trái eo eo này các chị. Đấy, đẹp chưa? Căng tròn đẹp luôn. Đấy. Vòng qua một vòng thì các chị cùng quan sát. Giờ tiếp tục đi xuống cái vườn dưới này. Đây, cây này là cũng cực kỳ nhiều trái này, đẹp này, xanh quá chị. Cây này thì da kiểu là có hiện nắng phản hay sao mà vẫn và vẫn hơi vàng vàng hơn. Đấy. Chưa? Đã chưa? Chạy rất chân to luôn. Bây giờ thì xuống khu vườn dưới này xem lại cái khu vườn này. Mấy cái tơ của em nó bây giờ lá các bác chị này, đó xanh đen luôn. Đây là những cây đọt mới này, đó là màu vàng vàng này. Một thời gian nữa là lá nó sẽ dày và xanh lại nhé, xanh bóng lắng lại. Này còn chưa lại một cái cà phê mà trồi khép chưa, ấy làm ôm trồi non luôn. Đây sầu riêng dưới nhà này, trái thì cũng thấy chạy cũng tương đối nhăn to trái nhưng mà chị, nhưng mà để ý là thấy ngày hôm nay là có vẻ là khác thường một xí này. Đấy, cái gai sầu riêng các bác chị thấy không, cái gai sầu riêng là nó nở to hơn này, thấy không? Chỗ này nó phần to hơn này. Này là em phải chắc khả năng phải tăng cường canxi với combi thêm nữa, với thằng thằng Anvin. Đây các anh chị nhìn thấy không, đó, trái to một cái gai nở là cũng hơi khác thường một xí nhá. Bây giờ bắt đầu là có hiện tượng là gai to đó. Gai là nhím là phải làm sao cho nó nhọn mà nó nhỏ những cái điểm này. Đây, cái chỗ như cái này nó hơi phần to đó các chị này, thấy không? Đấy, nếu như quả càng ngày càng to nữa mà gai mà như mấy cái trái này thì sau dễ bị nứt gai, phì gai, nứt gai. Đây, các anh chị cùng quan sát cây này. Đấy, cây này cũng thế này. Đây, cũng có hiện tượng là phì, thấy không? Gai nó phì ở trên này. Đấy, các anh chị cùng quan sát phía trên nữa này. Thấy không? Vẫn có hiện tượng là gai hơi to một xí. Cành này hút chết rồi, khô rồi. Đấy. Xốp thì cũng đã chèn rồi. Đây, một số trái eo này thì không biết sau này như thế nào, tạm thời mình đang cứ để đó chứ còn sau này như thế nào không biết. Tiếp theo rồi thì tính cho, lúc nó tự động nó sẽ đào thải. Mấy cái tơ về chiều này nhưng nó đi gần như hết xong một cây đọt rồi xong các chị này. Đấy, vừa rồi mình không bảo vệ đó cho nó được, cái là nó vẫn bị một số lá đất tấn công quen lá hết. Đấy, cùng quan sát cây này. Nói chung là một cây vì có cây nhiều nhất thì còn 5 mấy trái, còn lại 4 mấy 30 mấy trái. Có cây ít nhất là 22 23 trái như các chị. Giống như ở nhà vườn ở nhà thì 3 cây thì có cây 16 trái, 10 cây 32 trái, cây 4 mấy 50 trái. Đấy. Vẫn có hiện tượng, có khác thường một xí nhá. Phải chắc khả năng phải tăng cường cái combi vào. Đây, như cây này cũng thế này. Hai cây này trái, một số trái eo quá này các anh chị này. Đó, cái này eo mất, eo nhiều học này. Phía trên này. Đó, có quả kia gai nở kìa chưa? Đó, quả to nó gai nở. Bắt đầu nó phần học lên, nó phát triển học là bắt đầu nó đẩy gai này ra to này. Đấy, càng mà đẩy càng nhanh thì gai nó sẽ sau này nó sẽ bị nứt gai luôn. Bây giờ thì hiện tại là mới
ban đầu này có hiện tượng này các chị này, thấy chưa? Đấy, có hiện tượng nứt gai đấy. Nên là mình mà do là dạo này mưa liên tục mà nước trong phần nước mưa nó có hàm lượng đạm rất nhiều á, nên là đẩy vào cái gai mình nó phát triển nhanh quá nên nó buộc gai nó nứt ra này. Nó là cái dàn dàn trong này mà săn săn như này là được rồi các chị. Đó. Như cái quả này trước thì ở cái phân vân này, phân vân mà nó cái eo vặn như này các chị, eo như này, thấy không? Mà mình để cho hai thằng này phát triển đi, hai thằng này cũng eo nhưng mà thằng này nó ấy hơn này, bên này cũng có quả nữa này, nên khả năng chắc em phải xử lý bớt một quả đi để dồn dinh dưỡng lại cho thằng kia nhá. Để cắt quả này đi nhá các anh chị. Đấy, cắt quả này được không anh chị? Rồi, xong một quả. Đấy, bắt đầu nở gai này, xong một quả rồi nhá. Quả bên này cũng có eo này, nhưng mà thấy cái eo nhiều quá nên là cũng chưa dám hạ nó. Đấy, đây cái trái chỗ này chùm lại với nhau này thì nó cũng cái quả này sẽ giật này rồi, quả này giật méo bên bên rồi. Bây giờ lại bắt đầu có hiện tượng giật méo rồi các chị. Nên càng lớn là nhiều khi là cái dinh dưỡng ở trong hoặc là cái bổ sung dinh dưỡng này, nước thuốc phân rồi các thứ là mình làm nó không đúng hiệu của nó, quy trình của nó bắt đầu là nó chuyển sang giật méo, phì gai, nứt gai đủ kiểu. Đấy, cũng khó cực kỳ, không phải đơn giản thế nào đâu. Mấy cái chỗ vết xì mù đây thì nó khô rồi, một chỗ lỗ nhỏ thôi nhưng em khoét ra để em bôi thuốc vào bây giờ nó cũng khô rồi anh chị. Đấy, mẫu trái như thế này thì cũng không được đẹp lắm nhá. So với ở nhà thì mấy cái trái ở nhà nó ra tròn đều đẹp hơn. Mà hình như cái lứa ra sau này là hầu hết là trái nó đẹp hơn các anh chị. Còn là lứa này, mấy cái lứa này là thuộc là lứa trái ra trước này. Nên là mình quét phấn xong về lại vừa đi quét phấn về tới nhà là vừa là trời nó mưa luôn. Thì khả năng nó trôi hết phấn mà phấn không đủ lượng phấn thì sau này nó trái nó giật đẻ méo. Nhưng mà khi mình tuyển chọn thì trái nó cũng tương đối là ổn. Đây, trái này có hiện tượng dài thấy chưa? Khi tuyển trái thì trái nó vẫn tròn, nhưng mà càng lớn là càng méo. Như trái này trước là méo bên này, nhưng bây giờ nó lớn lên rồi, bây giờ cái phần chỗ này nó cũng bớt phần mọ méo đi mà nó lại trở lại tròn này. Nhưng mà phía trên này nó có hiện tượng là giống kiểu như là nứt gai này các chị thấy không? Đó, chùm đấy chưa? Đấy, anh chị cũng quan sát ở phía trên này, cái chùm nhiều trái này. Hiện tại thì nó vẫn đang còn tương đối là cũng có tròn đó, nhưng mà sau này chưa biết nào. Cần dinh dưỡng này chạy lẻ loi ngoài này đẹp hơn này. Thấy không? Rồi, tiếp tục sang cây khác quan sát cho các chị. Đây, em lướt qua các anh chị cùng quan sát thôi, lúc nào cứ vài ngày chia sẻ một, nhiều khi chia sẻ nhiều quá là đông các chị cũng xem nó nhàm chán. Đây, trái này phải 2 kg mấy rồi, trên 2 kg mấy đó. Đây, đấy, này, chạy sâu này, tròn nhưng mà không biết bữa sau như thế nào. Tạm thời thì thấy hình nó vẫn đang tròn. Đây, cái gai này, anh chị cùng quan sát cái gai này. Trái này 2 kg mấy rồi thì gai nó to hơn rồi. Nên là bây giờ đã làm đậu cho đầu trái rồi, bây giờ đến cái phần là trái nó đợi đụng rồi, nó không đụng, nó chỉ còn rụng sinh lý như trái eo nữa thôi. Thì mình làm sao bây giờ là giữ được, làm sao cho trái tròn này, đẹp trái này, rồi gai nhím này, nó cực kỳ khó, nó không đơn giản tí nào đâu. Đây, chị cũng quan sát cái gai của cái thằng này. Cứ càng lớn nhưng mà gai nó vẫn cứ nhọn là được, gai nhím là được, còn đừng có gai bè ra, là càng bè ra bắt đầu buổi sau là mưa dầm mà. Càng mưa nhiều nó càng còn nứt hơn nữa. Này, những gai nó nào một cái nhọn nhọn như này là ok luôn, gai nhím là đúng đẹp luôn. Lúc sáng thì xuống thăm vườn của cái cô hàng xóm ở dưới này, trái cũng tương đối là đẹp luôn, tròn đẹp.
chung người ta làm sầu riêng trước, có trước, và người ta cũng có kinh nghiệm. Nói chung phụ nữ mà làm được trái mà tròn mà đẹp như thế là cũng giỏi lắm rồi. Còn như em đây thì mới làm năm ngoái đến năm nay thôi, năm ngoái được 3 cây rau vườn, còn ở ngoài đây thì cũng được mấy trái để rồi cũng nứt ngược nứt xuôi, rồi nấm nó đủ kiểu. Năm nay thì bắt đầu là được năm thứ hai thì có được chục cây nhiều, chỉ sang năm thì còn thể thêm trái nào bói nữa không, chứ còn đây, cái hiện tượng sầu riêng ở ngoài đây cái cây này vẫn thấy hiện tượng bất thường nhá, là trái nó dài hơn này, mấy trước là nó nhỏ núm này hơn xí, mà bây giờ thì thấy chưa núm dưới này, bắt đầu nó phần ra chỉ là trái bắt đầu có hiện tượng tròn hơn rồi các bác chị. Đấy, đây, tròn hơn một xí, mà nó vẫn lạ nên nó chưa được ổn cho lắm. Thật sự nhìn mấy cái trái sầu riêng ở nhà mà nó phát triển đều và đẹp xanh, mình cảm thấy nó sướng. Nhưng ở đây phát triển nó kiểu nó không được đẹp lắm. Đây, các anh chị cùng quan sát cái cây ngoài này, cành dưới này, nhỏ mà đu nhiều trái này, cành một tí này mà 6 trái, thấy không? Đây, trái thì cũng có hiện tượng chuyển sang màu xanh nhá. Đấy. Đọt thì vừa rồi đã chặn đọt và sau đó các em cũng đã tiến hành vặt đọt đi rồi. Đây, chặn đọt nó ngủ đọt luôn các chị này. Nhưng cảm thấy chưa an tâm lắm nên là mình vẫn đưa ra rồi mình chặn luôn, mình vặt luôn cho nó ăn chắc. Nhiều khi số ít nên là dặn thời gian mình ra mình làm cho nó đảm bảo. Đây hai trái này bên ngoài này có 2 trái đẹp rồi, bên trong này một trái này cũng chật méo nhưng mà bây giờ nó cũng muốn nó phần đều đó. Thì cái trái này eo quá nó vận lên thì em sẽ bỏ luôn nhé. Đấy. cho bỏ luôn đi. Này nó bị giật eo nên là mình bỏ luôn, cho nó nhường chỗ lại cành nó cho nó 3 trái nhá. Đấy, ra đi. Chòm này 4 trái đều đẹp hết này. Đấy nhá. Tròn đẹp. Đấy, trong này một trái nữa. Đây, các bạn chỉ có để ý thấy không? Đây, những trái này hộc này nó bị eo này. Đó, eo bên này. Mà bên này muốn hiện tượng là dạn, bạn chỉ thấy không? Nó cái gai của nó bắt đầu là có hiện tượng là nứt gai đấy. Thì cái chỗ này nó phát triển so với bình thường là hơi quá to này. Gai nở to quá. Thì như thế này nếu mà để phát triển tiếp nữa là quả này quả eo thì mình không nói nhá. Nhưng mà nếu mà không eo mà phát triển mà không đều cân xứng như thế này thì trong này hàm lượng đạm nó dư nhiều quá này, nứt này thì sau nó phì luôn cái chỗ này ra nữa thì còn mệt hơn nữa. Đấy, nên là cũng bác anh chị cũng lưu tâm nhé. Ngày mai chắc em sẽ tiến hành em ra hỏi thuốc và em mua về để cho nó cầm lại cho cái sự phát triển của gai nhé, để cho nó phát triển ra gai nhím cho nó đẹp. Chứ nếu mà để cái phát triển mà gai mà như cái đạn như thế này thì cũng không ổn lắm, nó sẽ bất thường. Đấy, thôi cũng sẵn đi ra vườn rồi thăm vườn và chia sẻ cho các chị cùng thăm lại vườn trên và vườn dưới có sự thay đổi gì không, và cũng đã có sự bất thường về trái, phát triển trái nhá. Hôm trước thì dài trái thì mình đã bỏ tăng cường kali, thì bỏ cho nó phân 12, 18 để dần cái bộ rễ lại để cho nó hấp thu dinh dưỡng lên ít hơn, để cho nó giữ cái lượng đạm, do là mưa nhiều, lượng đạm nhiều đưa lên thì mình dần lại để cho nó chậm cái dài trái. Nhưng hôm nay thì dài trái thì mình không tính đến nữa, nhưng mà lại thêm một cái vấn đề là gai nở gai so với bình thường. Phát triển trái đang nhỏ mà gai nó phình quá là có một vấn đề nó xảy ra tiếp rồi đấy. Thôi cũng xin phép kết thúc video này, nhưng mà chị xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành, chúc mọi người ngày mới vui vẻ hạnh phúc thành công. Nang jo tay na win TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vue ve han phúc than kong.